Pe tuần đấy cái phần cho bao từ thằng tê pe mà khắp pe lô rồi để lô khai nhận nó lưu cho mình chỉ cho họจะpe trong khách chơi pe ya ít khách chơi bị rong gò haอดลูตัวเตะอดเจ็บเป็นมันก็เฮ้ยเป็นแบบน้อยอ่ะเนี่ยชอบอัตลุเจชอบเจน้อยยังเจงคอชิตาโอ้ยจุลิจังช่วยยานะอย่า replace จะลาชิวูจะนะเชงโกจะวัวชาสิกินสิยเต่านั่นเองแล้วฉันจะกันชิตาจนได้โอ้หารงการเติมจีโดนดังเตะด้วยมาตัวช่างต่อยินจีนเด็กน้อยเดียหางรองติงกองเตะตัดเจยินจีนเด็กน้อยเดียหางรองตีปิงกองตัดน้อยอย่าตัดเจ้าเกเลยตัดเจ้าเกตัวเอาตัวจีตัวเดียเต็มดอดจูฟ้าฟ้าให้เป็นมันโลดตัวก็อีหยอก้างยอดตัวหางรองช่างตัดมาฮะgiờ nó ha tôi nó trọ cho sâu đi nó tề lu một bảo hùng vậy họ cho sâu thì họ trông nó đỡ lúc chế những chuyện khó ha có thể tề ưu tiên nó phang trang lô sang hủ cho bao bò là sự của say mà rồi lên cho structure chuyện khó xuống bên mà lô comment gì đấy nó những được bao nhiêu ta nó cho sang trang này sang trang kan tàu cho làm trang nó này sang trang kan tàu hello lột tê là một tam hàng chỉ tàu đi còn hay kháng còn lờ hộp khởi hà nữaกูจีมใช้แก๊สเนี่ยหู giờ nó ha tôi sang tao chế tao nó như sang tao nó miêu chế bè lúc chế cái nó khát lệ hopefully thì nếu được nhà nó sẽ nhà tôi sang tao nó nhà sang cam chỉ tàu để nó
nó để rồi dex nữa thân răng của chuyện khó khăn hơn như chị xài khó này nó chỉ hụt căng nó để tao thay gì bỏ bùa rồi rồi dex lại chỉ dùng ha rồi lần nữa ok, lên nó slow một trận đâu